Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi. Rất vui được gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi trong bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những nội dung chi tiết sau. Tin quốc tế, công ty Anh biến lông gà thành món ăn. Một công ty tại Anh đã triển khai dự án độc đáo biến lông gà thành protein có thể ăn được nhằm giảm thiểu rác thải từ lĩnh vực chăn nuôi gia cầm. Kênh CNN Mỹ ngày 12 tháng 4 đưa tin công ty đã nảy ra sáng kiến mang tên Kela Protein, trong đó đã biến lông gà thành thịt giả thông qua quá trình thủy phân chuyên sâu gồm 13 bước. Protein có nguồn gốc từ lông vũ, có thể giúp giải quyết vấn đề đang gây khó khăn cho ngành công nghiệp thực phẩm, đó là chất thải dư thừa. Chỉ riêng ở Liên minh châu Âu EU, mỗi năm có tới 3 triệu tấn lông gia cầm bị lãng phí, chúng thường bị đốt hoặc đổ vào bãi rác. Lông của một con gà đủ để tạo ra khoảng 190 g protein. Một trong những thách thức lớn nhất là chi phí sản xuất. Lông gà phải trải qua quá trình chiết xuất kéo dài 34 tiếng đồng hồ, vừa tốn thời gian, vừa hao tổn về mặt kinh tế. Do đó, Kera Protein hiện chỉ hợp tác với một trang trại duy nhất, duy trì sản xuất ở quy mô khiêm tốn. Kera Protein đang trong quá trình xin cấp chứng nhận Novel Foods EU để sản phẩm của họ có thể bán hợp pháp ở quy mô lớn. Quá trình này dự kiến mất nhiều năm, mặc dù vẫn có ngoại lệ đối với một số đổi mới bền vững nhất định. WHO báo động tình trạng lây lan cúm gia cầm. Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 18 tháng 4 cảnh báo về tình trạng lây lan ngày càng tăng của cúm gia cầm H5N1 sang các loài mới, bao gồm cả con người. Phát biểu với các phóng viên ở Geneva, Thụy Sĩ, nhà khoa học trưởng của WHO Farah đánh giá đây là mối quan ngại lớn. Đợt bùng phát dịch cúm gia cầm hiện nay bắt đầu từ năm 2020 và đã gây thiệt hại hàng triệu con gia cầm, chưa kể các loài chim hoang dã và những động vật có vú khác. Tháng trước, việc phát hiện các ca cúm gia cầm ở bò và dê đã gây ngạc nhiên cho cả giới chuyên gia vì đây đều là những động vật được cho là khó có thể mắc cúm gia cầm. Theo ông Farah, chủng cúm AH5N1 đang trở thành đại dịch động vật toàn cầu. Ông cho rằng đây là mối lo ngại lớn vì sau khi lây lan trong gia cầm rồi lan sang động vật có vú thì đến nay virus này đang tiến hóa và phát triển khả năng để lây cho con người và dần dần có thể lây từ người sang người. Đáng lo ngại, hồi đầu tháng này, giới chức Mỹ cho biết một người ở bang Texas đã mắc cúm gia cầm sau khi tiếp xúc với đàn bò sữa. Đây là ca cúm AH5N1 thứ hai được phát hiện trên người tại Mỹ và là ca đầu tiên mắc bệnh do tiếp xúc với động vật có vú nhiễm virus. Quan chức WHO nhấn mạnh mối quan ngại hiện hữu là virus dường như đang đi tìm những vật chủ mới và tình trạng virus lan nhanh sang nhóm động vật có vú, đồng nghĩa rằng chúng đang tiến gần hơn đến với con người. Tin trong nước, giảm nguồn cung, heo hơi tăng giá. Hiện giá heo hơi do công ty cổ phần chăn nuôi CP Việt Nam tại thành phố Biên Hòa cung cấp ra thị trường ở mức 61.000 đồng trên 1 kg, tăng 2.000 đồng trên 1 kg so với tháng trước. Giá heo hơi tại các trại chăn nuôi tư nhân cũng tăng từ 1 đến 2.000 đồng trên 1 kg, dao động ở mức 59 đến 60.000 đồng trên 1 kg. Theo các chủ trại chăn nuôi, từ sau Tết Nguyên đán 2024, giá heo hơi có xu hướng tăng hơn so với cùng kỳ năm ngoái. Nguyên nhân là do nguồn cung heo giảm hơn trong khi thị trường tiêu thụ vẫn ổn định. Hiện nay, các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ giảm đàn hoặc treo chuồng nhiều do chăn nuôi heo không còn mang lại lợi nhuận tốt. Chăn nuôi heo, nhất là chăn nuôi nông hộ, hiện đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức như rủi ro dịch bệnh cao, giá thức ăn chăn nuôi và các chi phí đầu vào khác hình thành mặt bằng giá mới cao hơn so với trước. Thị trường tiêu thụ dễ biến động vì ảnh hưởng khó khăn chung của nền kinh tế. Ngoài ra, việc Đồng Nai thực hiện ngưng và di rời các cơ sở chăn nuôi ra khỏi khu vực không được phép nhằm đảm bảo phát triển ngành chăn nuôi theo đúng quy hoạch, hạn chế ô nhiễm môi trường cũng khiến nhiều trang trại chăn nuôi giảm đàn hoặc tạm ngưng chăn nuôi trong thời gian qua. Giá cám giảm, động lực để phát triển chăn nuôi. Một năm trở lại đây, các loại thức ăn chăn nuôi gia súc, gia cầm và thủy sản được điều chỉnh giảm giá nhiều lần. Đây là một trong những tín hiệu tích cực để ngành chăn nuôi trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên ổn định và phát triển. Sau một thời gian dài giá cám ở mức cao thì từ tháng 3 năm 2023 đến nay, các công ty sản xuất đã nhiều lần điều chỉnh giảm giá bán tất cả các sản phẩm thức ăn chăn nuôi dành cho gia súc, gia cầm và thủy sản. Theo chia sẻ của một số chủ cửa hàng, đại lý kinh doanh, trang trại chăn nuôi trên địa bàn tỉnh, thì mỗi bao cám loại bình thường có khối lượng 25 kg dành cho lợn hiện có giá 270.000 đồng, cho gà có giá 250.000 đồng trên một bao. So với thời điểm này năm ngoái thì giảm từ 20 đến 50.000 đồng trên một bao, tùy thuộc vào nơi cung cấp.
Giá cám giảm, người chăn nuôi cũng như các đại lý phân phối, hộ kinh doanh mặt hàng này rất phấn khởi bởi khi người dân đẩy mạnh tái đàn, tăng đàn gia súc, gia cầm thì lượng thức ăn chăn nuôi bán ra sẽ tăng mạnh. Theo thông tin từ Cục Chăn nuôi, từ đầu năm 2023 đến nay, do giá nguyên liệu thức ăn chăn nuôi có xu hướng giảm, nên các nhà máy, công ty sản xuất cũng điều chỉnh giảm giá bán các sản phẩm. Ra mắt vaccine 3 trong 1 phòng các bệnh truyền nhiễm ở gia cầm. Vaccine 3 trong 1 đầu tiên và duy nhất tại thị trường Việt Nam, phòng các bệnh truyền nhiễm ở gia cầm vừa được Boehringer Việt Nam công bố ra mắt. Công ty thuốc thú y Boehringer Việt Nam vừa tổ chức hội nghị chuyên đề Vaccitech lần thứ nhất và công bố ra mắt vaccine dành cho gia cầm Vaccitech HVT+IBD+ND. Đây là loại vaccine vector đầu tiên tại Việt Nam cung cấp khả năng phòng ngừa 3 loại bệnh chỉ trong một mũi tiêm: bệnh Marek, bệnh Gumboro và bệnh Newcastle. Sản phẩm vaccine đã được chứng minh về mức độ hiệu quả trong tiêm chủng cho phôi gà khỏe mạnh khoảng 18 đến 19 ngày, cũng như gà mới sinh 1 ngày tuổi, chống lại các bệnh thường gặp và biến chứng do các bệnh Marek, bệnh Gumboro và bệnh Newcastle gây ra. Đây là đột phá trong tiêm chủng tại các nhà máy ấp trên toàn thế giới, cung cấp nền tảng miễn dịch vững chắc và tối ưu hóa khả năng chống lại các loại bệnh nói trên. Truy tố những trường hợp để chó mèo gây hậu quả nghiêm trọng. Đắk Lắk sẽ điều tra, truy tố, xử lý nghiêm những trường hợp không tuân thủ quy định trong việc nuôi, quản lý chó mèo để xảy ra hậu quả nghiêm trọng. Ủy ban Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk thông báo địa phương sẽ tiêm vaccine cho chó mèo từ ngày 17 đến ngày 15 tháng 5. Theo đó, chó mèo khỏe mạnh từ 3 tháng tuổi trở lên sẽ được tiêm vaccine vô hoạt ngăn ngừa bệnh dại trên chó mèo do Argentina sản xuất. Ngoài ra, địa phương này cũng tiêm các loại vaccine dại chó mèo khác đã được cấp phép lưu hành tại Việt Nam. Giá tiêm phòng vaccine cho chó mèo là 22.100 đồng trên một con trên một liều. Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk, 3 tháng đầu năm 2024 đã có 4 trường hợp người chết nghi do mắc bệnh dại. Các trường hợp tử vong đều do chủ quan không đi tiêm huyết thanh sau khi bị chó cắn. Nguy cơ bệnh dại tiếp tục xảy ra và gây tử vong trên người trong thời gian tới là rất cao. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet Cục Chăn nuôi Việt Nam Phát triển ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và bà con chăn nuôi đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi ở những bản tin tiếp theo.